Châu Đốc, tỉnh An Giang đã tổ chức đón bằng di sản văn hóa phi vật thể quốc gia lễ hội Vía Bà Chúa xứ Núi Sam, đồng thời kỷ niệm 15 năm lễ hội Vía Bà Chúa xứ Núi Sam được nâng cấp thành lễ hội cấp quốc gia. Việc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận lễ hội Vía Bà Chúa xứ Núi Sam là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia đã thể hiện sự trân trọng đối với loại hình